Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách lập trình game Rắn săn mồi. Mình nghĩ đây là một cái game tất cả chúng ta ai cũng đã từng được chơi qua. Thì hôm nay mình sẽ dùng một cái cách cơ bản và đơn giản nhất để có thể giúp các bạn lập trình ra game này. Mình sẽ sử dụng ngôn ngữ JavaScript. Sở dĩ mình dùng cái ngôn ngữ này thì tại vì các bạn có thể chạy nó, các bạn không cần phải cài đặt thêm bất cứ một cái công cụ hoặc một cái phần mềm nào hỗ trợ để chạy chương trình JavaScript. Các bạn có thể viết code ở trong Notepad hoặc là Notepad cộng cộng. Ở đây mình sử dụng Notepad cộng cộng để có thể nhìn code một cách rõ ràng hơn, rồi các bạn sẽ chạy cái file đó bằng một cái trình duyệt bất kỳ. Mình sẽ sử dụng Google Chrome hoặc là các bạn có thể dùng Copilot hoặc bất cứ một cái trình duyệt của web nào khác. Thì đầu tiên mình sẽ dành ra một vài giây để mà có thể hướng dẫn các bạn cách tạo một cái file, một cái chương trình HTML để có thể chạy nó bằng trình duyệt web. Các bạn sẽ tìm kiếm Notepad, các bạn chọn file C. Ở đây các bạn sẽ nhấp vào on file, các bạn sẽ đặt một cái tên bất kỳ cho file của mình, ví dụ như là abc.html. Các bạn lưu ý hãy đặt file với cái đuôi HTML thì các bạn mới có thể mở nó bằng trình duyệt web của mình. Các bạn chọn C. Thì bây giờ các bạn mở cái file đó ra, đương nhiên thì nó sẽ không có bất cứ một cái gì hết bởi vì mình chưa viết code cho nó. Thì bây giờ mình sẽ edit code cho cái file này. Thì đây là một cái cấu trúc của một cái chương trình HTML cơ bản, sẽ cùng có một cặp thể head và một cặp thể body ở trong một cặp thể HTML. Thì bây giờ mình sẽ thêm vào đó một vài những cặp thể khác, ví dụ như là tiêu đề đi, đây là web của tôi. Và ở phần body này thì mình sẽ thêm vào mỗi câu, ví dụ như là hello các bạn. Các bạn sẽ lưu lại cái file này và các bạn sẽ reload lại cái trình duyệt của mình. Thì các bạn có thể nhìn thấy cái kết quả của chúng ta đã hiện lên. Cái phần đây là web của tôi đã hiện lên trên thanh tiêu đề, và cái hello các bạn đã hiện ở phía dưới này, các bạn có thể nhìn thấy rõ hơn. Ok, thì đó là một cái cách, đó là mình để hướng dẫn các bạn cách tạo ra một cái tài liệu HTML để có thể chạy nó trên trình duyệt, và các bạn hoàn toàn có thể viết code trên Notepad hoặc Notepad cộng. Đây là những chương trình mà đã có sẵn trong máy các bạn, không cần phải cài đặt thêm một cái tool nào khác. Giờ quay lại cái vấn đề chính ngày hôm nay thì mình sẽ lập trình ra game Rắn săn mồi. Thì cái công việc ở đây mình sẽ thay đổi cái tiêu đề của chúng ta. Các bạn có thể đặt một cái tiêu đề bất kỳ, ở đây mình sẽ đặt là snap đi. Phần body này mình sẽ xóa. Mình lúc nãy mình có giới thiệu là mình sẽ dùng JavaScript, chính vì vậy mình sẽ thêm vào đây một cái cặp thẻ script để mà có thể viết code vào trong này. Ok, thì công việc đầu tiên mà các bạn làm khi mà lập trình ra một cái game bất kỳ á, là các bạn phải định nghĩa ra một cái vùng hoạt động của game. Ở đây chính là cái vùng màu đen, cái vùng màu đen ở phía sau này, cái nền phía sau này, để mà tất cả các cái xử lý của chúng ta nó đều sẽ hoạt động ở trong cái vùng màu đen này. Thì để tạo ra cái vùng màu đen này ở trên cái code, mình sẽ sử dụng cặp thẻ là canvas. Cái dòng lệnh này có nghĩa là mình sẽ tạo ra một cái vùng có chiều dài, chiều rộng là 400 đơn vị độ dài. 400 đơn vị độ dài ở đây có nghĩa là cái đơn vị độ dài ở trên cái trình duyệt của chúng ta. Thì là các bạn có thể thay vào đây một cái số bất kỳ nào để mà gia tăng cái kích thước, thay đổi cái kích thước của cái vùng mà các bạn theo như cái ý muốn của các bạn mong muốn. Thì ở đây mình sẽ viết cái script này. Ok, thì là cái hệ canvas này là một cái đối tượng trong HTML, thì làm sao để mình lấy được cái đối tượng này ra để mà có thể đưa vào trong cái script để mà xử lý trong cái script này. Thì mình sẽ dùng cái lệnh document.get element id, element by id, và đưa vào đó một cái id của cái thẻ này, đó chính là cái thẻ game. Và cái hàm này, hàm get context 2D này là để biến đổi cái đối tượng này trở thành một cái đối tượng đồ họa hai chiều để mà có thể xử lý đồ họa cho cái phần đấy. Thì bây giờ mình sẽ in cái vùng đó ra cho các bạn xem nha. Ở đây mình sẽ dùng cái hàm set interval này. Hàm này có nghĩa là nó sẽ tự động nó gọi cái hàm game này, cái function game này, và cái số 100 này chính là cái chu kỳ
theo mili giây, có nghĩa cái hàm này nó sẽ gọi tự động gọi cái function game này cứ mỗi sau 100 mili giây thì nó sẽ gọi. Thì bất cứ một cái game nào của chúng ta đều tuân theo nguyên tắc này, nó sẽ load đi load lại một cái hàm theo một cái chu kỳ nhất định để mà có thể thể hiện ở trên cái giao diện của chúng ta. Bây giờ mình sẽ in cái phần tô màu cho cái phần phía sau để cho các bạn thấy nha. Mình sẽ ok, thì hai cái hàm này các bạn có thể search trên, nếu như các bạn không biết cái chức năng của chúng thì các bạn có thể search trên Google. Tại vì đây có nghĩa là mình sẽ tô màu đen cho cái vùng mà chúng ta ấy, cho cái vùng ở phía sau này, các bạn lưu lại và reload là trình duyệt. Thì đây chính là cái màu đen mà cái phần nền ở phía sau mà chúng ta để tạo ra được. Bây giờ cái bước tiếp theo của chúng ta thì mình sẽ xử lý tiếp cái con rắn, có nghĩa là làm thế nào để tạo ra một cái đối tượng con rắn mà có thể chạy ở trong cái phần này. Đầu tiên thì mình sẽ phân tích như thế này. Cái con rắn thật ra nó chính là một cái tập hợp những cái đốt của nó, có nghĩa là tập hợp những cái hình vuông nhỏ ở phía trong cái ở phía trong cái phần màu đen này có rất nhiều những cái hình vuông nhỏ. Mình sẽ chia cái phần màu đen này, cái phần màu đen này thành rất nhiều những cái hình vuông nhỏ ở phía trong này. Và một cái con rắn nó sẽ là tập hợp của một số những cái hình vuông nhỏ có cái tọa độ xy. Mình sẽ sử dụng hệ tọa độ xy ở trong này. Thì để mà có thể lưu được những cái tọa độ xy của những cái hình vuông nhỏ như là những cái đốt của con rắn đó, mình sẽ dùng một cái mảng. Mình tạo cái mảng, ví dụ như là mảng snap đi, để có thể lưu được cái biến, để có thể lưu được cái tọa độ của tất cả những cái đốt của con rắn này. Và cái thằng snack này mình sẽ quản lý nó như thế nào? Mình sẽ quản lý nó theo kiểu là theo cái đầu của con rắn. Các bạn có thể để ý là khi mà cái đầu của con rắn nó đi đâu á, thì tất cả những cái đốt ở phía sau của nó cũng đi theo cái đầu như thế. Ví dụ như đầu sang trái thì tất cả những cái đốt ở phía sau nó cũng sẽ đi theo sang trái theo cái đầu, nó cũng sẽ dần dần đi theo sang trái theo đầu. Hoặc là khi cái đầu đi sang phải thì những cái đốt ở phía sau đó nó cũng sẽ dần dần nó đi theo những cái bước đi mà cái đầu của con rắn để đi qua. Chính vì vậy mình sẽ tạo ra một cái biến để quản lý cái đầu của con rắn. Ở đây mình sẽ khai báo, khai báo nó là bằng 10 đi, tức là mới đầu vô game thì mình sẽ cho cái đầu của con rắn ở giữa cái game này, ở giữa cái phần game này, ở giữa cái khung này. Thì tiếp tục mình sẽ có một cái biến để mà quản lý cái độ dài của con rắn là snap game đi, snap length. Mình sẽ init nó bằng 1 và ok. Thì tiếp tục bây giờ mình sẽ code cái phần là phần nhận diện nút nhấn. Thì cái bản chất của game này là khi các bạn chơi, các bạn sẽ nhấn cái nút lên xuống qua trái qua phải để các bạn điều khiển cái con rắn này. Thì làm thế nào để mình đưa những cái sự kiện đó vào trong game? Thì bây giờ mình sẽ chỉ các bạn cách lập trình cái function để mình nhận diện đó. Các bạn sẽ sử dụng hàm add event listener. Ok. Thì cái hàm document.get event listener này nó sẽ là một cái hàm mà nó sẽ bắt dữ kiện nút nhấn của chúng ta. Mỗi khi mà mình nhấn một cái nút nào đó thì nó sẽ tự động nó gọi tới cái hàm button handle này. Hàm button handle này là cái hàm mà mình tự đặt cho nó. Mình sẽ viết code cho nó. Các bạn có thể đặt bất kỳ một cái tên nào. Ở đây mình sử dụng button.handle cho nó dễ thấy. Thì khi mà mình nhấn một cái nút bất kỳ á, nó sẽ nhảy vào trong cái hàm này. Và làm thế nào để mà mình biết được là mình nhấn cái nút nào? Thì mỗi cái nút nhấn trên bàn phím nó sẽ có một cái mã ASCII. Các bạn có thể search Google cái mã ASCII của từng cái nút nhấn. Thì cái mã ASCII đó khi mà nó gọi vào hàm này thì nó sẽ truyền cái mã ASCII vào trong cái tham số key này, và mình sẽ lấy cái tham số key này để mà mình xử lý tiếp. Thì bây giờ mình sẽ xử lý cái tham số key này cho các bạn xem. Mình sẽ dùng cái hàm string
code. Thì cái key.key code này chính là mình sẽ từ cái key này, từ cái đối tượng key này mình sẽ lấy ra cái mã ASCII của nó như mà mình đã mới phân tích vừa rồi. Thì ở trong cái game này chúng ta sẽ xử lý 4 cái nút, đó là nút lên, nút xuống, nút qua trái và nút qua phải. Thì các bạn có thể search cái mã ASCII của 4 cái nút đó. Ở đây mình sẽ lấy luôn cái mã mà mình đã tra, cây 37, tức là cái nút này là nút thì cái nút 37 này chính là cái nút qua trái các bạn ạ, qua trái. 38 là lên, nút lên. Nút 39 là nút đi xuống. Không, xin lỗi các bạn, nút đây là nút qua phải và nút này là nút đi xuống. Ok. Thì khi mà chúng ta nhấn nút thì chúng ta sẽ xử lý như thế nào? Khi mà chúng ta nhấn nút á, thì các bạn có thấy là ví dụ như một cái, mình đã nói là mình sẽ quản lý bằng cái đầu của con rắn, thì cái đầu con rắn nó sẽ dịch chuyển, nó sẽ thay đổi cái dịch chuyển của nó mỗi khi mà chúng ta nhấn nút. Mình sẽ sử dụng một cái biến để mà quản lý cái độ dịch chuyển đó, chính là cái biến mình sẽ sử dụng, đó là biến delta đi, delta x và delta y. Delta x chính là delta y. Và mình sẽ phân tích cho các bạn thấy là mình dùng những cái biến này như thế nào. Ok, mình sẽ phân tích sơ qua. Thì như các bạn thấy á, thì mình sẽ quản lý từng cái đốt của con rắn này ở trong một cái hệ tọa độ XY, một cái hệ tọa độ XY. Mình sẽ vẽ cho các bạn xem, ví dụ như mình sẽ sử dụng đây là trục X đi, phía này là trục Y. Ok, thì là nốt 0 đi, đây là một cái điểm, một cái nốt của con rắn bất kỳ gì đó đi. Thì khi mà chúng ta bấm cái nút sang trái á, bấm cái nút sang trái á, thì có nghĩa là cái thằng này đi sang trái, thì cái tọa độ x của cái điểm này á, cái tọa độ x của cái điểm này á, nó sẽ bị giảm đi một đơn vị mỗi lần, và cái tọa độ y nó sẽ giữ nguyên. Chính vì vậy á, là mình sẽ thay đổi cái delta x, nó sẽ bằng là -1, có nghĩa là cái độ thay đổi của cái mục tiêu, độ thay đổi của cái nốt, cái đốt này á, nó sẽ là cái tọa độ x bị giảm đi 1 và tọa độ y sẽ giữ nguyên. Mình sẽ viết code như thế. Và tùy và ok. Thì khi mà đi lên, bây giờ đến phần đi lên đi. Khi mà đi lên thì cái x này nó sẽ giữ nguyên, còn cái y này nó sẽ giảm đi một đơn vị. Mình sẽ copy thằng này. X này nó sẽ giữ nguyên, delta x chứ, mình nhầm, delta x nó sẽ giữ nguyên và cái y nó sẽ giảm đi một đơn vị. Và khi sang phải thì sao? Khi sang phải thì cái thằng x này nó sẽ tăng lên một đơn vị, còn thằng y sẽ giữ nguyên. Thằng x sẽ tăng lên một đơn vị và thằng y sẽ giữ nguyên. Còn đi xuống thì thằng x sẽ giữ nguyên và thằng y nó sẽ tăng lên một đơn vị. Ok, mình sẽ sử dụng hàm break để mà có thể thoát ra sau mỗi cái cây. Ok, thì mình sẽ sử dụng những cái hàm delta, những cái biến delta này vào cái việc gì? Thì mỗi lần mà cái function game này nó được load lại á, thì chúng ta sẽ cập nhật cái đốt của con rắn, cái đầu con rắn, tất cả những cái đốt của con rắn theo cái biến delta này. Thì ok, mình sẽ viết code ở trong cái phần này cho các bạn xem. Mỗi lần mà ở cập nhật thì mình sẽ tăng cái phần test này. Ok, như vậy thì ok, mình sẽ chạy thử xem có gì không. Ở đây có một số lỗi, mình sẽ dùng cái inspect để mình kiểm tra thử nó có cái lỗi gì không. Ở đây mình quên dấu 2 chấm. 2 chấm đó lại cái tính international.
Ở đây mình sử dụng sai cái hàm này một xíu luôn nè. F event listener. Ok, đó là xem. Ok, thì tiếp tục mình sẽ xử lý những cái gì nữa? Tiếp tục mình sẽ xử lý những cái gì? Khi mà cái con rắn này nó đi chạm vào cái bức tường phía bên này thì chuyện gì sẽ xảy ra? Khi mà con rắn này nó đi chạm vào cái bức tường này thì sẽ có một cái con rắn khác nó đi từ phía bên này nó đi qua, các bạn có hình dung không? Khi mà con rắn nó đi chạm vào bức tường này thì có một con rắn khác nó đi từ phía này nó sẽ đi ra, hoặc là khi mà cái đầu con rắn nó chạm vào cái phía này thì sẽ có một cái con rắn khác, sẽ có một cái đầu rắn khác nó sẽ đi từ phía trên này nó sẽ đi xuống, và mình sẽ xử lý cái phần đó như thế này. Các bạn sẽ dùng if head x. Head x chính là tọa độ của cái đầu con rắn, mà nếu như nó bí hơn không có nghĩa là cái head x này nó chạm vào cái mức phía bên trái, có nghĩa là cái mức phía bên trái của cái vùng game của chúng ta, thì mình sẽ như thế nào? Mình sẽ tạo ra một cái đầu khác chính bằng cái độ dài, chính bằng cái độ rộng của cái vùng này, để mà có một cái đầu khác nó đi ra từ chính cái thành bên bên phải luôn. Một, và cái cũng tương tự với lại y. Ok, lúc nãy mình có quên nói với các bạn là cái ý tưởng của chúng ta thì mình sẽ chia cái phần màu đen này thành rất nhiều những cái ô vuông nhỏ, và mỗi ô vuông nhỏ nó tương ứng với một cái nốt của con rắn. Thì vì cái phần màu đen này nó có độ dài là 400 x 400, chính vì vậy mình sẽ chia cái hình vuông lớn này thành 20 hình vuông nhỏ theo mỗi cạnh. 20 hình vuông nhỏ theo mỗi cạnh, và mỗi cái hình vuông nhỏ nó sẽ có độ dài là 20 x 20 là 400. Thì mình sẽ khai báo một cái biến y nó sẽ bằng 20. Cái này chính là cái độ dài của mỗi hình vuông nhỏ, và một cái biến unit. Cái này các bạn có thể unit thì các bạn có thể hình dung nó là một cái đơn vị, một cái hình vuông nhỏ, cái số hình vuông ở trên mỗi cạnh chẳng hạn. Ok, thì cái biến y này nó sẽ chính là bằng cái 20 đó, nó sẽ chính là bằng cái 20 đó. Bây giờ mình sẽ giải thích lại cho các bạn 4 cái dòng này để cho các bạn có thể dễ hình dung nha. Thì như mình đã nói, cái phần hoạt động của game này mình sẽ quản lý nó dưới dạng là một cái hệ tọa độ xy, thì mình giả sử như vùng hoạt động của game nó sẽ là cái vùng này, đúng không? Thì cái cạnh của nó sẽ có độ dài là width này chính là bằng 20. 20 ở đây chính là cái số ô vuông số ô vuông nhỏ mà mình để chia ra trên mỗi cái cạnh của nó. Chiều dài là width, chiều rộng cũng là x width. Thì cái dòng if hết x bé hơn không, có nghĩa là khi mà cái đầu con rắn nó chạm vào cái mép ở phía này thì tọa độ x của nó sẽ bé hơn không. Thì mình sẽ làm như thế nào? Mình sẽ tạo ra được một cái đầu con rắn khác ở phía bên này, có nghĩa là mình sẽ gán trên một cái biến hết x khác, tức là một cái đầu khác là width -1. Tại sao là có cái dấu -1 ở đây? Tại vì mình muốn cái đầu con rắn nó sẽ lập tức hiện ra ở phía ngoài của cái đường viền này, ở phía trong cái vùng hoạt động game này lập tức liền, chứ không phải là nó sẽ hiện ở trên cái thanh này rồi một lần lót sau nó mới hiện ra. Thì mình sẽ ngay lập tức mình sẽ hiện ra nó ở phía trong cái phần game này, chính vì vậy mình sẽ cho nó là -1. Thì tương tự với cái head y cũng vậy thôi. Còn cái phần dưới này thì sao? Cái phần dưới này thì cái head x khi mà nó lớn hơn cái width -1, có nghĩa là mình đã xét cái trường hợp cái đầu của con rắn nó sẽ chạm vào cái mép dưới này, thì khi đó cái tọa độ của nó sẽ lớn hơn cái width -1 này, thì mình sẽ lập tức tạo ra một cái đầu của con rắn khác ở cái vị trí này, tức là mình sẽ gán thằng head x này quay trở lại không. Đó, thì các bạn có thể dễ hình dung là bốn cái thằng này để xử lý cái việc là bốn cái dòng này để xử lý cái việc là đầu của con rắn chạm tường. Ok, thì việc tiếp theo mình sẽ làm gì? Việc tiếp theo thì bây giờ mình sẽ
Tôi hiển thị cái con rắn này ra trên cái màn hình game. Thì cái bản chất của cái việc hiển thị con rắn ra trên màn hình game á, có nghĩa là các bạn sẽ tô màu những cái ô vuông nhỏ, những cái ô vuông nhỏ tương ứng với những cái nốt của con rắn. Mà những cái nốt của con rắn này á, nó chính là những cái phần tử của cái mảng stack này, của cái mảng stack này. Vì vậy công việc của chúng ta nó sẽ là lấy những cái phần tử trong mảng stack này ra và tô màu chúng lên cái giao diện lên lên cái màn hình game của chúng ta. Thì bây giờ mình sẽ viết code để thực hiện việc đó. Thì để mà hiện cái con rắn ra màn hình đó, thì mình sử dụng lệnh for quét hết toàn bộ các cái phần tử trong cái mảng stack này. Và mình sẽ tô màu nó. Ở đây mình sử dụng màu vàng, mình sẽ tô màu nó sử dụng lệnh fill red để mà có thể tô màu. Mình sẽ tô những cái ô vuông mà có tọa độ x ở trong mảng stack, tọa độ y ở trong mảng stack, và cái độ dài. Hai cái thông số này chính là cái độ dài của cái ô vuông mà mình muốn tô lên. Tại sao lại có cái -2 ở đây? Thì -2 ở đây chính là cái phần mà mình sẽ muốn cho các cái ô vuông này nó sẽ có một cái khoảng trống, một cái khoảng trống một cái khoảng trống giữa các cái ô vuông với nhau, khoảng trống những cái ô vuông với nhau. Các bạn có thể thấy là giữa cái ô vuông với nhau nó sẽ có một cái khoảng trống màu đen ở đây. Thì nếu như mà các bạn cài ở đây là unit không có -2 thì các cái ô vuông nó sẽ hiện lên một cách liên tục với nhau và nó sẽ trở thành một cái đường phẳng, không có những khoảng trống, và mình sẽ không nhận ra được cái đốt giữa các cái ô vuông đó. Chính vì vậy mình sẽ -2 để mà có thể tạo ra được cái khoảng trống giữa những ô vuông nhau. Thì ok, bây giờ mình sẽ lưu lại và lót lại. Chưa có gì hết đúng không? Thì tại sao chưa có gì hết? Tại vì là cái mảng stack này nó chưa có gì. Vậy thì bây giờ mình làm thế nào để mà mình làm cho stack này nó có gì? Thì mình sẽ dùng một cái lệnh ok. Thì cái lệnh boot này là cái lệnh gì? Thì các bạn có thể tưởng tượng cái mảng stack của chúng ta là một cái mảng hai chiều. Mảng hai chiều là gì? Mảng hai chiều có nghĩa có nghĩa là một cái mảng mà nó có rất nhiều phần tử, và mỗi phần tử của nó là một cái cặp số, một cặp số có nghĩa là gì? Có nghĩa là thằng x nó sẽ là bằng một số gì đó, y nó sẽ là một số gì đó. Thì mỗi cái cặp x y này là một cặp số, và cái mảng stack này nó có rất nhiều phần tử, và mỗi phần tử của nó là một cái cặp số x y này. Thì cái lệnh boot mà x 2.hi 2.hi này có nghĩa là mình sẽ đưa một cái phần tử có tọa độ là hx, và hi chính là cái đầu của graph vào ở trong cái mảng này. Ok, bây giờ mình sẽ reload lại đây. Bây giờ thì vì mình để init cái con rắn này có chiều dài là 1, và cái đầu của nó ở giữa cái màn hình game đâu, thì các bạn có thể nhìn thấy đây chính là cái khai báo ban đầu của cái con rắn của chúng ta. Vậy thì bây giờ mình sẽ xử lý tiếp như thế nào? Tiếp tục phần tiếp tục của cái game này á, có nghĩa là mình sẽ xử lý về cái thức ăn đi. Thì cái bản chất của game này á, có nghĩa là khi con rắn nó chạy đến cái thức ăn thì là cái màu đỏ này, thì mình sẽ tạo ra cái biến food đi, food x và food y chính là tọa độ của cái miếng thức ăn này, và mình sẽ cho cái tọa độ của cái miếng thức ăn đầu tiên là ở 15 và 15 đi. Các bạn có thể cho bất cứ một cái nào, chỉ đừng có cho nó trùng với cái đầu của chúng ta. Thì cái thằng food này thì ok. Bản chất của game của chúng ta là khi mà cái đầu con rắn nó chạm vào cái thức ăn này, có nghĩa là các bạn di chuyển con rắn, cái đầu con rắn tới cái ô vuông mà có thức ăn này á, thì
Chúng ta sẽ thực hiện cái việc gì? Mình sẽ mình sẽ đi code tiếp thôi. Ok, có nghĩa là cái dòng lệnh này có nghĩa là khi mà cái đầu rắn nó chạm vào cái miếng thức ăn này thì đầu tiên mình sẽ tăng chiều dài của con rắn lên một đơn vị. Thì khi bạn chơi game bạn có thể thấy là khi mà con rắn mà đã ăn được cái miếng thức ăn thì chiều dài của nó sẽ liên tục tăng lên, nó no dần ra rồi. Thì mình sẽ tăng cái thằng len của con rắn này lên một đơn vị. Và khi mà cái miếng thức ăn này nó để được ăn rồi á, thì cái bước tiếp theo mình sẽ làm gì? Mình sẽ tạo ra một cái miếng thức ăn ở một cái vị trí khác để mà mình sẽ tạo ra miếng thức ăn một vị trí khác để người game tiếp tục. Thì cái vị trí khác này nó sẽ là một cái vị trí random, ngẫu nhiên, và mình sẽ tạo ra cái biến food x và food y này một cách ngẫu nhiên. Ok, thì cái hàm tạo ngẫu nhiên tạo một cái tọa độ ngẫu nhiên ở trong JavaScript là cái hàm match.random này. Thì ok, đây chính là hai cái dòng mà mình tạo ra một cái tọa độ khác cho cái miếng thức ăn này. Và làm thế nào để mình hiện cái miếng thức ăn này trên màn hình thì cũng đơn giản là mình sẽ tô màu cho cái ô vuông mà có cái tọa độ là food x food y này. Ok các bạn, ok nhé các bạn, mình sẽ đi dùng lệnh tô màu. Ok. Thì lệnh tô màu nó cũng giống như tô màu những ô vuông phía trên này thôi, cũng là ở đây mình sẽ chọn màu đỏ để tô màu cái miếng thức ăn này. Mình sẽ reload lại xem nó có lỗi gì không. Ok, thì bây giờ mình đã có một cái miếng thức ăn nó nằm ở cái vị trí ban đầu là vị trí 15 và tọa độ 15 trên cái trên cái phần game này. Thì mình sẽ chơi thử ha. Ok, thì ở đây các bạn có thể thấy có một cái lỗi, có nghĩa là tại sao là khi mà mình bấm cái nút qua phải thì cái con rắn này nó di chuyển cái phần đầu của nó, nhưng mà cái phần đuôi của nó không di chuyển theo. Điều đó làm cho con rắn nó liên tục dài ra liên tục, và đấy là một cái tính năng đó là cái lỗi mà mình cần phải xử lý. Thì mình sẽ xử lý như thế nào? Mình sẽ xử lý bằng cách như thế này. Khi ở trên cái khúc boss này á, mình sẽ dùng một cái lệnh, đó là khi mà cái con rắn này nó sẽ đạt đến khi mà mình sẽ liên tục boost cái phần x hết x và y này vào trong cái biến stack này. Nhưng mà khi khi cái thằng stack này nó đạt đến một cái độ dài chỉ bằng chính cái độ dài của con rắn, lúc đó thì mình sẽ cắt bớt. Ok, mình sẽ dùng lệnh cho các bạn xem. Cái chỗ này có nghĩa là khi mà cái thằng thằng cái các bạn sẽ liên tục boost những cái phần tử này vào trong cái snack này sau mỗi lần load game. Nhưng mà khi cái biến cái mảng snack này nó có một cái độ dài mà nó vượt quá cái độ dài của cái thằng snack này, thì các bạn sẽ dùng cái hàm shift này, có nghĩa là các bạn sẽ bỏ đi cái phần tử đầu tiên của cái mảng snack này, bỏ đi phần tử đầu tiên của mảng snack này, có nghĩa là bỏ đi cái phần đuôi của cái snack á. Chỉ còn lại tất cả những cái phần tử từ cái đầu cho đến cái phần cái ô vuông mà kề cái đuôi thôi. Thì ok, mình sẽ lưu lại, mình sẽ chạy cho mình xem. Thì ok, bây giờ thì mình có thể chơi được cái game này như thế này rồi, rất là ấy phải không các bạn? Ok, như vậy là cái game của chúng ta đã gần như hoàn thành xong. Thì để mà cái game của mình nó hoàn thành xong á, thì bất cứ một cái game nào cũng vậy, nó đều phải có một cái điều kiện, đó là điều kiện game over, có nghĩa là khi nào cái game của mình nó sẽ kết thúc. Thì có một cái tính năng của cái game này, có nghĩa là khi mà cái bạn điều khiển thằng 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 con rắn này á, mà khi mà cái đầu nó chạm vào bất cứ một cái đốt nào ở trên cái thân của nó, có nghĩa là mình hình dung là khi cái đầu này mà nó di chuyển như thế nào đó, các bạn điều khiển con rắn này mà khi cái đầu nó chạm vào bất cứ một cái đốt nào trên thân con rắn này, có nghĩa là nó tự ăn chính nó, thì mình sẽ
game over, mình sẽ lập tức thoát cái game đó tại đó. Thì mình sẽ có cái tính năng đó như thế nào. Thì ở trong cái phần for này mình sẽ xét hết toàn bộ cái thằng mảng này. Thì ở đây mình sẽ sử dụng cái lệnh cái hàm if này để mình xét khi mà cái con rắn này nó chạm vào cái đầu bất cứ một cái đốt nào trong cái mảng snack này nó chạm vào cái đầu của nó thì mình sẽ clear cái biến interval này. Ở đây tại sao lại có cái snack len.2 này thì bởi vì mình chỉ muốn cái phần này nó chạy khi mà cái độ dài của con rắn nó lớn hơn bằng 2. Tại vì khi mà nó bằng 1 á thì khi nó bằng 1 á thì cái đầu của con rắn á, cái mảng snack này á, nó chỉ có duy nhất một cái phần tử, đó chính là cái đầu của nó thôi. Mà nếu như mà không có cái khúc lớn bằng 2 này á thì nó sẽ nhảy vô đây ở ngay tại thời điểm ban đầu luôn. Mà mình không muốn cái điều đó, chính vì vậy sẽ có một cái snack lên lớn bằng 2 này để mà chúng ta và nó với những cái phần phía trước này. Thì để mà kết thúc cái game này thì mình sẽ làm gì? Kết thúc cái game này thì mình sẽ clear cái interval có nghĩa là gì? Ban đầu khi chúng ta tạo ra một cái hàm set interval này, để cái hàm này nó liên tục gọi vào cái function game này mỗi 100 giây. Thì chúng ta muốn cái game chúng ta game over tại chỗ đó thì mình sẽ thoát ra khỏi cái hàm này, thoát ra khỏi cái interval này để cho cái hàm game này nó không chạy nữa, nó không được gọi nữa. Thì cái để mà chúng ta thoát khỏi cái interval này á, thì mình sẽ sử dụng cái hàm clear interval và đưa vào nó cái biến set, chính là cái đối tượng của cái hàm set trước đó. Thì ok, bây giờ mình sẽ lưu và mình sẽ reload lại. Mình sẽ chơi thử mình sẽ chơi thử xem nó ra sao. Thì ok, các bạn có thể thấy là game chúng ta nó đã được hoàn thành rồi. Mình sẽ chơi thử xem nó có gì không, đúng không? Thì ở đây chúng ta có thể thấy là mỗi khi mà ăn được cái miếng thức ăn này thì là cái độ dài của con rắn nó sẽ được tăng lên. Và mình sẽ kiểm tra xem cái phần game over nó như thế nào nha. Cái phần mà chạm vào tường thì cũng đã được xử lý tốt nè. Phần chạm vào tường phía trên cũng đã được xử lý rồi nè. Và mình sẽ đây thì khi mà cái đầu con rắn nó chạm vào một cái đốt bất kỳ trên cái thân con rắn thì là mình sẽ dừng cái game này lại. Theo đúng như cái ý đồ của cái game này. Thì ok, vừa rồi thì mình đã hướng dẫn các bạn cái cách lập trình game Rust Mode. Nếu như các bạn cảm thấy thích thì các bạn có thể like share cái video này và đăng ký kênh của mình để có thể nhận được những video mới về rất là nhiều chủ đề khác nhé. Xin chào các bạn.